Quả không hổ danh là đệ nhất mỹ nhân Bắc Lương. The film was translated and narrated by M Media. Ngươi là ai? Ta dĩ nhiên là vị hôn phu tương lai của nàng rồi. Vô lễ. Ngươi đêm khuya xông vào cung của ta, còn dám ăn nói ngông cuồng. Tính tình nóng nảy vậy, chắc là đến tuổi mãn kinh rồi. Hèn gì muốn từ hôn với ta. Vậy ta sẽ chơi đùa với nàng một chút. Muộn thế này còn tắm, chẳng lẽ là vì ta sao? Cút ra ngoài cho ta. Ta chính là phu quân của nàng. Ta nhìn một chút thì đã sao? Ngươi dám bất kính với bổn cung, bổn cung nhất định phải lấy mạng ngươi. Nàng dám nói chuyện với phu quân nàng như vậy sao? Tin hay không ta sẽ tố cáo nàng mưu sát phu quân đấy. Ngươi thả ta ra. Ngươi. Mẫu hậu, nhi thần có việc cầu kiến. Đại tướng quân Bắc Lương Tôn Thiên Hữu. Mẫu hậu, ngươi là Tống Thái hậu. Tống Thái hậu Bắc Lương. Thì ra ngươi không biết thân phận của ta sao? Vậy ngươi là ai? Ta nên giải thích với người thế nào đây? Nếu nói một cách đại khái mà nói, ta hẳn là con rể của ngươi. Ngươi chính là tên phế vật, tứ hoàng tử. Ngươi đừng nói gì cả. Chuyện này nếu để người khác biết được, cả hai chúng ta đều mất mạng. Bản thái hậu dù có liều mạng cũng sẽ không để tên phế vật như ngươi làm ô uế. Được, vậy thì cứ gọi người đi. Bắc Lương Hoàng Thái hậu, vậy mà lại lén lút hẹn hò với con rể của mình. Chuyện này nếu để hoàng thượng biết được, người sẽ vĩnh viễn không ngẩng đầu lên được. Đừng. Vạn sự đều có thể thương lượng. Người hãy buông ta ra trước đã. Mẫu hậu, nhi thần vào đây. Đừng vào. Mẫu hậu đang thay y phục. Người mau chóng trốn đi. Ta trốn đi làm gì? Ta có làm gì sai đâu. Hồ đồ. Nếu để Thiên Hữu nhìn thấy thì sao? Hắn đâu phải con ruột của người. Sợ hắn làm gì? Nói bậy bạ. Ta nhất định không thể gả con gái cho ngươi. Ngươi và Tiểu Tiểu bắt buộc phải từ hôn. Nhạc mẫu đại nhân, để con gái người từ hôn với ta. Chẳng lẽ là người để ý ta rồi? Đồ hỗn xược. Nói năng bậy bạ gì vậy? Nhạc mẫu đại nhân kích động rồi. Bị ta nói trúng rồi chứ gì. Vô lễ. Dám đối với bổn cung bất kính như vậy. Hôm sau ta sẽ đem chuyện của ngươi bẩm báo với thánh thượng. Được, người cứ đi mà bẩm báo. Theo ta được biết, Bắc Lương Vương mất sớm, vậy mà người bây giờ vẫn giữ đức hạnh cả con gái của ngươi cho ta. Nhưng thấy ta cao to đẹp trai, tuấn tú bất phàm, người nhất định là ghen tị với ta rồi. Nghịch tử. Mẫu hậu, con có thể vào không? Đừng vào. Thôi vậy, ta không muốn cùng ngươi cãi cọ vô ích. Ngươi hãy trốn đi. Đợi Thiên Hữu đi xa rồi, ngươi hãy ra ngoài. Được. Bái kiến mẫu hậu. Đại Cữu ca. Đại Cữu ca này, giờ này còn chưa ngủ. Đến đây làm gì vậy? Ai là đại Cữu ca của ngươi? Sao ngươi lại ở trong phòng mẫu hậu ta đi ra? Chuyện của người lớn chúng ta thì đến lượt thằng nhóc như ngươi xen vào sao? Đứng gác cho đàng hoàng. Chán sống rồi. Dừng tay. Tứ hoàng tử đêm khuya đến đây là vì chuyện hòa thân. Ngươi chính là tứ hoàng tử. Đến đúng lúc lắm. Ta muốn từ hôn với ngươi. Đây mới là mỹ nhân đệ nhất Bắc Lương. Ta thân là hoàng tử của Hồng Quốc. Ngươi có tư cách gì từ hôn với ta? Một hoàng tử sắp bị phế, còn dám lấy thân phận ra ép chúng tôi. Đúng vậy. Nếu không phải Bắc Lương chúng tôi
Tên nhát gan, kẻ động một chút là tè ra quần như ngươi, e là ngay cả ngôi vị hoàng tử cũng không giữ nổi. Nói như vậy, ngôi vị hoàng tử của ta là do các ngươi định đoạt sao? Đó là đương nhiên. Nếu ngươi không phải phò mã của Bắc Lương quốc ta, e là ngay cả chuồng heo trong cung này cũng không có chỗ cho ngươi. Nói nhảm ít thôi. Chúng ta đến Hồng Quốc chỉ có 2 việc. Thứ nhất, tìm Thiên Sách Hạ Hoàng đòi khoản tiền cứu trợ thiên tai. Thứ hai, mau ký vào tờ hưu thư này. Đừng để đến lúc sợ đến tè ra quần. Ta nói cho mà nghe. Các ngươi với Hồng Quốc ta đã sớm phải cúi đầu xưng thân. Hơn nữa hôn ước này là do đương kim thánh thượng định. Ta nói các ngươi thật to gan. Ngay cả Hoàng Mạnh cũng dám trái. Nói thật cho ngươi biết, hôm qua chúng tôi đã gặp thái tử rồi. Hơn nữa thái tử điện hạ vừa nhìn đã yêu muội muội ta. Ngươi nghĩ hoàng thượng sẽ quan tâm đến một hoàng tử ngớ ngẩn, hay là quan tâm đến một thái tử đứng trên vạn người? Nếu đã là người đại ca ta vừa ý, vậy hôn sự này càng không thể từ bỏ. Ngươi, hôm nay ngươi muốn từ hôn thì từ hôn, không muốn từ hôn ta lấy mạng ngươi. Cứ thế mà từ hôn. Tất cả dừng tay cho ta. Hôm nay đến đây thôi, hôm sau tại đại điện bàn bạc tiếp. Chúng ta đi. Khoan đã, ta cho phép các ngươi đi rồi sao? Sao nào, ngươi còn muốn lấy mạng chúng tôi hay sao? Bắc Lương các ngươi là nước phụ thuộc của Hồng Quốc ta. Gặp ta, Thái hậu có thể không cần quỳ. Tại sao các ngươi không quỳ? Vậy mới đúng. Ta đường đường là tướng quân Bắc Lương, không thể nào quỳ trước một tên phế vật. Ta nói rõ cho ngươi nghe, Hồng Quốc ta mới là bá chủ thiên hạ. Các ngươi không có tư cách đề cập đến việc từ hôn. Chỉ có ta mới có thể từ hôn các ngươi. Còn nữa, nàng là nữ nhân của ta. Ta khuyên nàng nên tự lo liệu cho mình. Ngươi không phải tự xưng là đại tướng quân đệ nhất thiên hạ sao? Sao hả? Ngay cả một tên phế vật cũng không xử lý được. Thái tử điện hạ không biết rồi. Lý Tinh Hà bây giờ trở nên lợi hại như vậy, ta hoàn toàn không phải đối thủ. Thái tử điện hạ, Lý Tinh Hà này thật là không biết điều, còn dám đánh bị thương một cánh tay của ca ca ta. Thái tử điện hạ nhất định phải thay ta xả cơn tức này đấy. Có mỹ nhân ở đây, ta cam đoan tên phế vật đó nhất định phải mất mạng. Cô đến làm gì? Điện hạ nói gì vậy? Ta là phi tử của điện hạ, hầu hạ điện hạ chẳng phải là điều nên làm sao? Lần trước là ta không đúng, mong điện hạ lượng thứ. Chén rượu này ta kính điện hạ. Xem ra Tôn công chúa này quả nhiên vẫn muốn hãm hại ta. Điện hạ sao không uống? Chẳng lẽ vẫn còn trách Tiểu Tiểu? Hay là Tiểu Tiểu làm chưa đủ tốt? Là ái phi rót rượu, ta sao có thể không uống? Điện hạ, rượu này mùi vị thế nào? Rượu này, nó phế vật vẫn là phế vật, chẳng có chút đề phòng nào. Chỉ dựa vào ngươi còn muốn làm lỡ ta, làm thái tử phi. Điện hạ dùng độc gì vậy? Có thể lấy mạng hắn không? Độc? Vậy thì quá dễ cho hắn rồi. Ta dùng là rượu xuân dược Tây Vực. Cho dù là lão ông 80 tuổi uống vào cũng có thể thành đôi uyên ương trên giường, tràn đầy sức lực giống như trai tráng. Còn có loại rượu ngon thế này sao?
Điện hạ, vậy kế hoạch tiếp theo của chúng ta là gì? Phụ hoàng gần đây thường xuyên ra vào phủ đệ của tứ hoàng tử. Xem ra tên phế vật Lý Tinh Hà này vẫn còn nhòm ngó ngôi vị thái tử của ta. Ra đây đi. Tham kiến thái tử điện hạ. Đưa lên đây. Đi. Thái tử điện hạ, sao người lại đưa tên phế vật này đến đây? Đúng là hơi cho tên phế vật này. Điện hạ, lát nữa hãy thể hiện bản lĩnh của mình, hầu hạ hắn cho tốt. Nếu không, ngươi đừng hòng cứu cha và muội muội của ngươi. Hiểu rồi chứ? Hiểu rồi. Ta sẽ lập tức đi bẩm báo với phụ hoàng. Nhất định phải xử lý tên làm bậy trong hậu cung này. Phụ hoàng, chuyện không hay rồi. Tứ đệ của Nhi thần, hắn uống say, chiếm đoạt đông cung của Nhi thần. Việc này có gì đâu. Say rượu mất kiểm soát là lẽ thường tình mà. Đợi nó hôm sau tỉnh rượu, phụ hoàng sẽ thay con trách phạt nó. Không chỉ vậy, mà đệ ấy còn làm nhục An nương nương. Việc này, con nói gì? Con nói là thật sao? Hai người bọn họ hiện giờ đang ở ngay đông cung của con. Không chỉ chiếm cứ đông cung của con, mà còn cưỡng gian An nương nương, tự xưng mình mới là chân mạnh thiên tử. Hôm sau sẽ làm thái tử, ngày mốt sẽ làm hoàng thượng. Hắn căn bản không coi người ra gì đâu phụ hoàng. Hỗn xược, thật là hỗn xược. Người đâu? Mau đến đông cung, ta phải xử lý tên nghịch tử này. An phi nương nương, người thật là xinh đẹp. Đúng là đồ ngốc. Lát nữa hoàng thượng đến, nhất định sẽ lấy mạng hết chúng ta. Nói như vậy, An phi nương nương là đang lo lắng cho ta sao? Nương nương đừng lo, phụ thân của người ta đã cứu ra rồi. Người gạt ta. Ta không gạt người. Ta không chỉ cứu phụ thân người, mà còn cứu cả muội muội người và con chó đốm của nàng ấy nữa, tên là Đậu Đậu. Người thật sự cứu được họ rồi sao? Không đúng, người không phải tứ hoàng tử. Người rốt cuộc là ai? Nương nương, ta là ai không quan trọng. Điều quan trọng là người chỉ cần nghe lời ta, cả hai chúng ta đều có thể sống. Bái kiến bệ hạ. Ngươi là ai? Sao lại ở đây? Dân nữ tên Tiểu Thanh. Tiểu Thanh, sao lại là ngươi? An nương nương đâu? An nương nương? An nương nương nào? Không phải thái tử điện hạ gọi ta đến đây sao? Thái tử này nhất định muốn hại ta. Thế này đi, ngươi đến Di Hồng Lâu tìm một cô nương tên Tiểu Thanh, nghĩ cách đưa nàng ta vào cung. Nhưng trong cung canh phòng nghiêm ngặt, làm sao ta có thể đưa người ngoài vào được? Ngươi cứ đưa cho nàng ta ít bạc, nàng ta tự nhiên sẽ vào thôi. Còn nữa, bảo nàng ta nói như thế này. Ngươi cứ nói với nàng ta thế này. Chuyện gì vậy? Nói. Bệ hạ tha mạng. Dân nữ là hoa khôi của Di Hồng Lâu, thường được thái tử sủng hạnh. Hôm nay được thái tử triệu kiến vào cung để cùng thái tử uống rượu mua vui. Nhưng hôm nay thái tử
lại không bình thường. Trong lúc đang vui vẻ với dân nữ, thái tử bỗng nhiên ngất xỉu. Dân nữ rất sợ hãi, nhưng thái tử lại đột nhiên tỉnh dậy, điên điên khùng khùng chạy ra ngoài. Dân nữ muốn bỏ chạy, nhưng tứ hoàng tử đang uống rượu ở cửa. Dân nữ không dám manh động, chỉ đành trốn ở trên giường này. Người nói dối. Ta nói này, hoàng cung canh phòng nghiêm ngặt, một nữ nhi yếu đuối như ngươi lại chẳng biết võ công, ngươi làm sao vào được đây? Nói. Là thái tử điện hạ ban cho tiểu nữ một bộ quân phục Ngự Lâm quân. Ngự Lâm quân giờ hợi đổi gác ở thành Đông, tiểu nữ bèn trà trộn vào Ngự Lâm quân, tiến vào hoàng cung. Hoàng huynh, huynh hồ đồ rồi. Huynh có biết Ngự Lâm quân này là gì không? Là cấm vệ quân của hoàng gia chúng ta đó, là lớp phòng ngự cuối cùng bảo vệ hoàng gia chúng ta. Sao huynh có thể lạm dụng chức quyền, xem quân phòng như trò đùa thế? Ngươi im miệng. Ngươi dám lạm dụng chức quyền, dẫn gái lẩu xanh vào cung, thanh danh hoàng gia chúng ta đều bị ngươi làm mất hết rồi. An Phi nương nương giá đáo. Thần thiếp tham kiến hoàng thượng, không biết hoàng thượng đêm khuya triệu thần thiếp đến Đông cung là vì chuyện gì? An nương nương, nói xem, có phải tên phế vật này say rượu rồi chiếm cứ Đông cung của ta, còn muốn ở Đông cung của ta cưỡng gian nàng? Không thể nói bậy được. Hoàng huynh, đây là tội tử. Kính xin phụ hoàng minh xét. Hoàng thượng, người nhất định phải tin thần thiếp trong sạch. Cả đêm thần thiếp đều ở trong Hoa Thanh cung, căn bản chưa từng gặp hai vị hoàng tử. An nương nương, trước mặt phụ hoàng ta nhất định phải bẩm báo đúng sự thật, nếu không thì người biết hậu quả đấy. Hoàng thượng, thần thiếp nói đều là sự thật. Cung nữ trong cung của thần thiếp có thể làm chứng cho thần thiếp. Các người đều đang nói dối. Rõ ràng là tên phế vật này chiếm cứ Đông cung của ta, còn muốn ở Đông cung cưỡng gian An nương nương. Quan đã. Ta biết rồi. Phụ hoàng, hoàng huynh, huynh ấy bị chứng cuồng loạn rồi. Cuồng loạn là gì? Là một loại bệnh lạ, còn đọc được trong sách y thuật. Căn bệnh này có thể khiến người ta lẫn lộn giữa thực tại và giấc mơ. Trường hợp nặng còn có thể phát điên. Cho nên hoàng huynh nhất định là mắc phải căn bệnh này, xem giấc mơ là hiện thực. Đúng vậy. Ngươi không đúng. Trong hoàng cung này canh phòng nghiêm ngặt, thái tử làm sao mà nhiễm loại bệnh lạ này? Phụ hoàng, người không biết đó thôi. Loại bệnh này có rất nhiều nguyên nhân gây bệnh. Chúng ta ví dụ như là ngộ độc thực phẩm, không thích nghi với môi trường, ham muốn quá độ, Phụ hoàng, đủ rồi, đừng nói nữa. Ta giờ đã hoàn toàn hiểu rồi. Con không những lợi dụng chức quyền gọi kỹ nữ vào cung, còn vu oan giá họa tứ hoàng tử và An Phi có gian díu, làm nhục thanh danh hoàng tộc. Con đáng tội gì? Phụ hoàng, là nhi thần nhất thời hồ đồ. Người hãy tha cho nhi thần lần này đi. Tứ đệ, giúp ta cầu xin đi. Phụ hoàng, nhi thần cho rằng hay là người hãy tha cho huynh ấy lần này đi. Dù sao hoàng huynh hại con chỉ là do bệnh phát tác, không phải cố ý làm vậy. Hoàng thượng, phụ hoàng,
Nhi thần cũng chỉ là đột ngột phát bệnh. Người hãy tha cho Nhi thần đi. Đều là con của trẫm. Nếu Tinh Hà đã vì con cầu xin rồi, trẫm sẽ tha cho con lần này. Nhưng con lợi dụng binh quyền gọi kỹ nữ vào cung, trẫm sẽ giao binh quyền của con cho Tinh Hà, để trẫm biết lần nữa con gian díu với nữ nhân bên ngoài cung, trẫm sẽ phế chức vị thái tử của con, phế chức vị thái tử. Tạ phụ hoàng, giờ Tiểu Thanh đã vào cung rồi, thì đừng đi nữa. Tiểu Thanh, mau lại đây ôm phụ hoàng của ta. Tạ bệ hạ. Hoàng thượng. Tạ bệ hạ. Hoàng thượng. Không ngờ Lý Tinh Hà này cũng có chút bản lĩnh. Thái tử điện hạ, hay là bây giờ chúng ta... Ngươi là đồ lỗ mãng, đây là hạ sách. Hắn tuy là phế vật, nhưng dù sao cũng là hoàng tử. Nếu hắn mất mạng, phụ hoàng nhất định sẽ nghiêm trị. Đến lúc đó chắc chắn sẽ lợi bất cập hại. Thái tử điện hạ, vậy phải làm sao? Nếu hắn không mất mạng, sau buổi trầu hôm nay, ta sẽ phải gả cho hắn. Thái tử điện hạ, lão thần có một kế có thể giúp thái tử điện hạ giảm bớt ưu phiền. Tham kiến bệ hạ, sứ đoàn Bắc Lương chúng tôi lần này đến đây chỉ vì hai việc. Thứ nhất là đến để hoàn thành hôn ước của con gái tôi với tứ điện hạ. Thứ hai là muốn cùng hạ hoàng xin khoản tiền cứu trợ thiên tai. Bắc Lương quốc đang trải qua nạn hạn hán trăm năm chưa từng có, dân chúng ly tán, mùa màng thất bát. Kính xin thánh thượng phê chuẩn khoản tiền cứu trợ. Triệu dân Bắc Lương chúng tôi nhất định sẽ khắc cốt ghi tâm. Bắc Lương là chư hầu của Hồng Quốc, gặp thiên tai này lẽ ra phải cứu giúp. Mã đại nhân, ngân khố còn bao nhiêu ngân lượng có thể dùng? Tâu bệ hạ, hiện tại quốc khố trống rỗng, ngân khố không đủ 50 vạn lượng bạc. 50 vạn lượng? Sao lại ít như vậy? Tâu bệ hạ, tứ hoàng tử đã biển thủ 800 vạn lượng bạc để xây điện cho mình. Xây dựng rầm rộ, thật sự là ăn chơi vô độ. Tinh Hà, hắn nói có thật không? Kính bẩm phụ hoàng, đúng là có chuyện này. Chỉ là Nhi thần không phải xây dựng cung điện cho mình, mà là để xây một con kênh có thể nối liền Nam Bắc. Hồ đồ, dân chúng Bắc Lương thành đến cơm còn chẳng có mà ăn, vậy mà ngươi lại lấy tiền cứu trợ thiên tai để đào cái kênh gì đó. Phụ hoàng, dân phu đào kênh mà con tuyển dụng đều là dân gặp nạn Bắc Lương thành. Như vậy không chỉ giải quyết được vấn đề ăn ở của dân gặp nạn, mà mỗi người mỗi tháng còn có thể nhận được 5 lượng bạc tiền công. Vậy thì Tôn tướng quân, mời ngài hãy nhớ lại xem, Bắc Lương thành hiện nay có còn là cái cảnh điêu tàn như lúc trước nữa không? Ta không quan tâm. Bắc Lương quốc ta năm nào cũng cống nạp, nay gặp thiên tai, Hồng quốc lẽ ra phải xuất ngân khố cứu trợ. Nếu không, bách tính Bắc Lương quốc ta nhất định sẽ vùng lên khởi binh tạo phản. Tứ đệ, rõ ràng biết Bắc Lương quốc đang gặp thiên tai, vậy mà chỉ vì tư lợi mà biển thủ tiền cứu trợ thiên tai, tội của đệ đáng bị xử tử. Tứ hoàng tử thật là tùy tiện, coi mạng sống bách tính như cỏ rác. Người đàn ông vô trách nhiệm như vậy không xứng làm phu quân của ta. Kính xin bệ hạ thu hồi thánh mạch. Bắc Lương quốc chúng tôi không cần một người con rể như vậy. Kính xin bệ hạ thu hồi thánh mạch. Việc này, phụ hoàng, cứu trợ thiên tai chỉ là hạ sách, có thể giải quyết được nhất thời, nhưng không thể giải quyết được cả đời. Đúng vậy, Bắc Lương vốn ít mưa, hạn hán là chuyện bình thường. Năm nay cứu trợ, năm sau cứu trợ, chẳng lẽ năm nào cũng cứu trợ sao? Việc đào kênh có thể giải quyết tận gốc vấn đề thiếu nước của Bắc Lương. Như vậy có thể hình thành
việc dẫn nước từ Nam ra Bắc, thuyền bè thông thương, hàng hóa lưu thông. Ý của tứ hoàng tử là Bắc Lương quốc chúng tôi là gánh nặng của Hồng quốc sao? Tứ đệ chẳng lẽ là vì bị tước đoạt ngôi vị thái tử mà lòng bất mãn, vậy nên cố ý gây ra xung đột giữa hai nước, lại dám đại nghịch bất đạo, hãm hại phụ hoàng vào chỗ bất nghĩa như vậy sao? Tinh Hà, con giải thích thế nào? Phụ hoàng, lời của nhi thần nói đã rất rõ ràng rồi. Đào canh vận chuyển không những có thể giải quyết vấn đề ăn ở của dân Bắc Lương gặp nạn, mà còn công đức muôn đời, nuôi dưỡng muôn dân, cũng sẽ giúp phụ hoàng lưu danh sử sách. The film was translated and narrated by M Media. Quốc trượng, ông thấy thế nào? Tâu bệ hạ, lão thần cho rằng việc xây dựng canh đào quả thực có thể tạo phúc cho muôn dân, nên ủng hộ. Nhưng mà khoản tiền cứu trợ thiên tai này cũng vô cùng cấp bách. Tứ hoàng tử với tư cách là phò mã của Bắc Lương quốc, tất nhiên trách nhiệm khó chối từ. Được, nếu sự việc đã do ta mà ra, vậy xin phụ hoàng cho nhi thần 3 ngày. Nhi thần nhất định có thể quyên góp được 500 vạn lượng bạc cứu trợ thiên tai. Lời này nói ra thật buồn cười. Người 3 ngày có thể quyên góp được 500 vạn lượng bạc. Nếu đại cữu ca có hứng thú, vậy dám cá cược không? Cá cược gì? Nếu ta thắng, ngươi sẽ bị cách chức, giao nộp binh quyền cho ta sử dụng. Nếu ta thua, ta sẽ tự kết liễu nhận tội. Thế nào? Vậy quyết định như thế đi. Kính xin hoàng thượng làm chủ cho chúng tôi. Nếu Tinh Hà đã tự tin như vậy, vậy cứ quyết định như thế. Trẫm sẽ chờ xem. Cứ chờ đấy. 3 ngày sau, ta nhất định khiến người mất mạng không toàn thây. Bẩm điện hạ, gần đây trong cung truyền đến tin tức, nói là tứ điện hạ ở trong phủ bày tiệc rượu, thiết đãi tất cả các chủ thanh lâu và tiểu lâu trong kinh thành. Bây giờ mới nghĩ đến việc mở cửa hàng kiếm tiền, e là hơi muộn rồi. Chỉ là một tên phế vật thôi. Tên này bây giờ thật khó lường. Ta đoán sau lưng hắn nhất định có cao nhân chỉ điểm. Nếu thật sự để hắn thắng, địa vị của hắn trong triều sau này sẽ không thể lay chuyển. Không thể lay chuyển. Nói quá lên rồi. Nhưng mà nếu Tôn tướng quân đã có lời cá cược với hắn, vậy thì nhất định không thể thua. Nếu đã như vậy, Tiểu Tiểu, con hãy đi xem thử hắn rốt cuộc muốn làm gì, kịp thời bẩm báo cho thái tử. Vâng. Tứ điện hạ, không biết việc quyên góp cứu trợ thiên tai của người quyên góp được thế nào rồi? Chẳng phải là đang bó tay hết cách sao? Nhưng mà cô đã đến rồi, ta lại có chút linh cảm. Chỉ là linh cảm thôi sao? Người phải biết rằng 3 ngày không quyên góp được tiền sẽ mất mạng đấy. Đến lúc đó, ta sẽ gả cho thái tử, trở thành thái tử phi. Vậy sao? Vậy thì tại sao ta không thể hưởng thụ một chút trước khi mất mạng chứ? Người muốn làm gì? Nàng là phi tần của ta, nàng nói ta muốn làm gì? Ta cảnh cáo người mà dám làm gì ta, huynh trưởng ta nhất định sẽ không tha cho người đâu. Không tha? Cô thật sự cho rằng ta không biết chuyện cô muốn hãm hại ta sao? Người đang nói gì vậy? Ta nghe không hiểu. Vậy để ta nhắc cho cô nhớ. Cô có phải đã phái người chôn bình rượu có ấn ký Bắc Lương ở vườn hoa sau nhà ta không? Cô tưởng ta không biết sao? Người muốn làm gì? Ta cho cô 2 lựa chọn. Một là ngoan ngoãn nghe lời ta. 2 là ta sẽ đem chuyện này tâu với phụ hoàng, sau đó sẽ lập tức xử tử cô. Cô cũng biết đấy, mưu hại hoàng tử là tội lớn. Cô gánh nổi sao? Tôn Tiểu Tiểu, ta chọn thứ nhất. Chọn thứ nhất. Đây chính là do ngươi tự nói đấy nhé. Thái hậu nương nương. Hoảng hốt như vậy, còn ra thể thống gì nữa?
Tôn công chúa bị tứ hoàng tử bắt nạt rồi. Cái gì? Cái đồ hỗn láo, còn ra thể thống gì nữa? Xem ta xử lý hắn thế nào. Lý Tinh Hà, ngươi thật to gan. Bái kiến nhạc mẫu đại nhân. Ai là nhạc mẫu của ngươi? Nhạc mẫu đại nhân kích động như vậy là đến hỏi tội sao? Sao ngươi có thể bắt nạt tiểu tiểu như vậy? Nàng ấy là phi tần của ta, chúng tôi thân mật một chút là chuyện đương nhiên mà. Dù là phi tần của ngươi thì ngươi cũng không thể ép buộc nàng ấy. Ta nào có ép buộc nàng ấy, là nàng ấy tự nguyện. Nhạc mẫu đại nhân kích động như vậy, chẳng lẽ là ghen sao? Nói bậy bạ gì đó. Đồ hỗn láo. Nhạc mẫu đại nhân, ngươi phải biết, đã có lần đầu thì ắt sẽ có lần hai. Ngươi muốn làm gì? Ta muốn làm gì? Nhạc mẫu đại nhân, phải rõ nhất chứ. Ngươi còn dám làm càn, ta nhất định sẽ lấy đầu ngươi, lấy mạng ta. Hai người cấu kết với nhau, muốn đẩy ta vào đường cùng. Nếu ta thật sự giao cái bình đó cho hoàng thượng, người nghĩ hai người sẽ ra sao? Được, chúng tôi đồng ý với ngươi, nhưng ta nhất định sẽ không làm chuyện hoang đường với ngươi. Ngươi là nhạc mẫu của ta mà. Sao ta có thể làm gì người chứ, đúng không? Huynh đưa ta đến nơi này làm gì? Ta không phải muốn kiếm 500 vạn sao? Cho nên Huynh muốn làm gì? Làm gì? Nàng là nữ nhân của ta, ta lại không thể bán nàng, đúng không? Theo ta vào xem thử. Đi. Ai là nữ nhân của Huynh? Đây là thứ gì vậy? Cái này sao? Nhạc thịnh hành hiện đại, do bản hoàng tử chuẩn bị cho cô đấy. Chưa thấy bao giờ đúng không? Cũng hay thật. Đúng vậy. Cứ cảm thấy thiếu thiếu một cái gì đó. Hồng Quốc các cô có ai am hiểu nhạc cụ gõ không? Nhạc cụ gõ. Ý Huynh là biên trung phải không? Phải nói là trong kinh thành này, người đánh biên trung hay nhất cũng chính là Tô Tô cô nương. Chỉ là cái gì? Chỉ là Tô Tô cô nương 3 năm trước đã bế môn mất rồi, không gặp bất kỳ ai. Vậy ta càng phải đi gặp nàng ấy. Ta không tin còn có nữ nhân ta không chinh phục được. Vậy ta đi cùng Huynh. Cô đi cùng ta làm gì? Ta đi bảo vệ an toàn cho Huynh. Thật sự chỉ là bảo vệ an toàn cho ta sao? Không phải sợ ta bị người khác cuỗm mất sao? Vô sỉ. Ngươi đứng lại cho ta, đứng lại. Ai đó? Ta là tứ hoàng tử đương triều, có chút việc muốn tìm Tô Tô cô nương. Lại là đám hoàng tử các ngươi. Vô lễ. Ngươi dám bất kính với hoàng tử? Đừng vô lễ. Cô nương đã gặp ta rồi sao? Chưa từng gặp. Dù sao đám hoàng tử các ngươi không có một ai tốt lành hại Tô Tô cô nương nhà ta. Rốt cuộc là chuyện gì? Chuyện gì? Chỉ vì thái tử đương triều ép buộc Tô Tô cô nương vào cung dâng nghệ. Tô Tô cô nương không chịu, thái tử liền phái người phế chân nàng ấy. Lại là đại ca ta. Vậy ngươi về bẩm báo, cứ nói là ta không chỉ có thể chữa khỏi chân của Tô Tô cô nương, mà ta còn có thể thay nàng ấy báo thù. Thật sao? Thật. Đi đi. Vậy các ngươi đợi đó, ta đi bẩm báo. Huynh thật sự nắm chắc sao? Thử xem sao. Tô Tô cô nương nói có thể gặp các ngươi. Đi theo ta. Chính là ngươi nói có thể chữa khỏi chân ta. Đúng vậy. Nhưng mà Tô Tô cô nương
Phải để ta xem trước chân của ngươi đã. Muốn chữa khỏi chân ta cũng được. Tô Tô cô nương, nhưng ngươi là hoàng tử, ngươi phải ký vào sinh tử lệnh. Nếu không chữa được, ngươi phải mất mạng. Không có ai có thể chữa khỏi chân của ta. Lý do ta gặp ngươi không phải vì ngươi có thể chữa thương cho ta, mà vì ngươi là hoàng tử. Ta muốn báo thù. Ngươi nếu dám ký thì ngươi hãy chữa. Ngươi nếu không dám, vậy thì xin mời về cho. Sao? Sợ rồi sao, cô nương? Chuyện này tuy là do đại ca ta làm, nhưng cũng coi như là hoàng tộc chúng ta có lỗi với ngươi. Ngươi yên tâm, chân của ngươi ta nhất định sẽ chữa khỏi. Được, vậy bắt đầu đi. Vừa trắng, vừa mềm, vừa thon, mịn màng. Huynh sờ đủ chưa? Ta đã biết vấn đề nằm ở đâu. Sao, có chữa được không? Có thể chữa khỏi, nhưng mà cô có thể sẽ phải chịu khổ thêm lần nữa. Chỉ cần có thể chữa khỏi chân cho ta, ta chịu khổ bao nhiêu ta cũng bằng lòng. Cách chữa trị này chính là phải bẻ gãy chân ngươi thêm một lần nữa. Cái gì? Ngươi quả nhiên là đến hại ta. Các ngươi hại ta một lần vẫn chưa đủ sao? Cô nương bớt giận. Ta nói thật đấy, nếu ta không chữa khỏi, ta nguyện nộp mạng. Được rồi, cảm thấy thế nào? Huynh thật sự khiến ta phải nhìn bằng con mắt khác. Tứ điện hạ, tiểu thư nhà ta khi nào có thể xuống đất đi lại được? Theo lẽ thường thì tổn thương gân cốt ít nhất cũng phải 100 ngày. Lâu vậy sao? Nhưng mà không phải có ta ở đây sao? Cái này là thuốc ta đặc chế cho các tướng sĩ hành quân. Chỉ cần bôi nó lên, ta đảm bảo ngày mai ngươi có thể xuống đất đi lại. Đa tạ tứ điện hạ. Tạ tứ điện hạ. Ta nên báo đáp ngài thế nào? Hay là lấy thân báo đáp đi. Không cần đâu. Nếu như ngày mai ngươi có thể đi lại thì hãy đến Di Hồng Lâu tìm ta. Ta hát hay không? Hay lắm. Ta trên sân khấu có đẹp không? Rất đẹp. Hôm nay kiếm được nhiều tiền cho ta như vậy,
Vất vả cho cô rồi. Cô ngủ ngon The nhé. film was translated Đi trước đây. and narrated by M Media. Lý Tinh Hà, ra đây cho ta. Lý Tinh Hà, làm gì? Nhỏ tiếng thôi. Không thấy đang ngủ sao? Buông muội muội ta ra. Ngươi cứ đợi đấy. Để ta xem chuyện gì. Lại đây. Ngươi muốn làm gì muội muội ta? Lý Tinh Hà, muội muội ngươi bây giờ là phi tử của ta. Sao nào? Ta làm gì nàng? Chẳng phải lẽ đương nhiên sao? Chỉ bằng ngươi. Ngươi là cái thá gì? Ngươi cũng dám động vào muội muội ta? Tứ điện hạ hành sự như vậy, thật là bại hoại phong tục. Ngươi thân là bề tôi, ta là hoàng tử. Ngươi dạy ta làm việc. Ngươi điên rồi. Lý Tinh Hà, giờ oai phong lắm nhỉ? Sao nào? Giờ thành thái tử rồi sao? Ta nói cho ngươi biết, một ngày nào đó nếu ta làm thái tử, muội muội ngươi chính là thái tử phi của ta. Ngươi chính là quốc cữu của ta. Ngươi có biết hay không? Ai muốn làm quốc cữu của ngươi? Ai lại muốn làm quốc cữu của một kẻ tè dầm chứ? Ta. Tứ điện hạ, chúng ta hôm nay đến đây là vì khoản cứu trợ thiên tai Bắc Lương. Mong tứ điện hạ lấy quốc sự làm trọng. Đúng, trước đây không phải đã có lời ước hẹn với ta sao? Nói trong vòng 3 ngày sẽ quyên góp được 500 vạn lượng bạc. Phải, vậy bạc đâu? Một xu cũng không có. Ta đã biết. Sao nào? Phế vật, vẫn cứ là phế vật. Ngươi lại nói ta là phế vật. Đúng, ta nói ngươi là phế vật đấy. Tứ điện hạ, quân tử nhất ngôn. Nếu đã vậy thì xin tứ điện hạ hãy tuân thủ lời ước hẹn, nhường ngôi hoàng tử và tự lấy mạng tạ tội. Ta nói cho các ngươi biết, ta có thể làm hoàng tử là vì trên người ta chảy dòng máu hoàng tộc. Mấy kẻ các ngươi dám phế ta sao? Sao hả Lý Tinh Hà? Dám đánh cược với ta, giờ không dám nhận thua sao? Ta thân là hoàng tử, kẻ nào dám chê cười ta? Tuy rằng ta không kiếm được, nhưng muội muội ngươi, tức là phi tử của ta, nàng ấy rất có bản lĩnh. Nàng ấy chính là đại minh tinh, nổi tiếng nhất cái kinh thành này. Không thể nào, muội muội ta không thể nào giúp ngươi. Có gì mà không thể giúp? Muội muội ngươi bây giờ đã gả vào nhà ta, nàng ấy chính là người của Lý gia. Nàng ấy giúp ta là lẽ đương nhiên. Vậy mà có mấy trăm vạn thật. Nếu như ngươi đã thua rồi thì phải giữ lời hứa, giao ra quyền tướng quân của ngươi, cách chức làm thường dân. Ngươi là cái thá gì? Tứ điện hạ, cái chức vị tướng quân này của Tôn tướng quân là do Tống Thái hậu Bắc Lương ban cho. Dù muốn cách chức cũng phải do Tống Thái hậu hạ chỉ mới được. Đúng, đúng vậy. Sao nào? Ngươi là cái thá gì? Ngươi hả? Ngươi lại dám? Tôn tướng quân, chuyện ngươi đã hứa với ta, giờ không giữ lời hứa nữa, phải không? Chuyện này nếu bị người ta biết, ngươi nói xem, mặt mũi Tôn đại tướng quân biết để đâu? Ngươi thì có chắc? Tứ điện hạ, việc cách chức là chuyện trọng đại, chúng ta phải diện kiến bệ hạ rồi hãy quyết định. Nói đúng lắm. Ta cũng muốn xem phụ hoàng sẽ nói thế nào đây. Vậy thì cùng ta đi gặp phụ hoàng, xem phụ hoàng định đoạt thế nào. Đi. Ngươi đi đi. Ngươi không đi thì ta không đi. Đi, vậy ta đi. Mấy vị ái khanh gấp gáp muốn gặp trẫm. Có việc gì? Bệ hạ, lão thần nghe nói tứ hoàng tử suốt ngày cùng với đám người nhàn rỗi trong xã hội, tụ tập ăn chơi, uống rượu mua vui, không màng đến thể diện hoàng gia, thật sự làm mất phong thái hoàng tộc. Kính xin bệ hạ định đoạt. Thật là hồ đồ. Người thân là hoàng tử, sao có thể cùng với đám thường nhân thấp kém giao du với nhau? Phụ hoàng, nhi thần cũng chỉ là vì khoản tiền cứu trợ thiên tai, suýt nữa thì quên mất chuyện này. Khoản tiền cứu trợ thiên tai của ngươi quyên góp được thế nào rồi? Tâu bệ hạ, tứ điện hạ quả thực đã quyên góp được 700 vạn lượng bạc trắng, trong đó 500 vạn lượng đã được đưa đến Bắc Lương thành để cứu trợ thiên tai, 200 vạn lượng còn lại đã được nạp vào quốc khố. 700 vạn lượng trong 3 ngày, con làm cách nào kiếm được 700 vạn lượng thế? Trẫm thật sự chưa từng nghe thấy bao giờ. Nhi thần đương nhiên không có bản lĩnh đó.
là Tôn công chúa của Bắc Lương. Nàng ấy đã giúp Nhi thần kiếm được 700 vạn lượng. Tôn công chúa lại có tài năng như vậy. Đúng là có chuyện này. Hiện tại Tôn công chúa chính là đại minh tinh của kinh thành chúng ta đó. Thậm chí có người sẵn sàng bỏ ra giá cao để được vào kinh chiêm ngưỡng dung nhan của Tôn công chúa. Tốt lắm. Tinh Hà, con thật sự đã cưới được cho trẫm một nàng dâu tốt. Chỉ là ngày đó Tôn tướng quân và Nhi thần ở đại điện đã lập lời thề. Nay Tôn tướng quân đã thua, nên cách chức phạt làm thường dân, giao nộp binh quyền nhỉ? Đã có lời thề thì cứ theo đó mà làm đi. Hoàng thượng, binh quyền của ta là do mẫu hậu ta, Tống Thái hậu ban tặng. Nếu muốn thu hồi binh quyền thì cũng phải được mẫu hậu đồng ý. Sao có thể để hắn nói vài câu là thu hồi binh quyền được? Tôn tướng quân, Bắc Lương của ngươi vốn dĩ là nước phụ thuộc của Hồng quốc ta. Dưới gầm trời này đều là dân của vua. Phụ hoàng ta là Chân Long Thiên Tử. Ngươi đã ở trước mặt phụ hoàng ta lập lời thề thì phải tuân thủ. Nếu không chính là tội khi quân. Tứ hoàng tử này xem ra đúng là đã thay đổi rồi. Hay cho câu dưới gầm trời này đều là dân của vua, đứa con này nhất định sẽ làm cho Hồng quốc cường thịnh. Đã có lời thề thì nên tuân thủ. Truyền chỉ của trẫm, từ hôm nay cách chức của Tôn Thiên Hữu này làm thường dân. Hoàng thượng, thần không phục. Ngài không thể tước binh quyền của thần. Nếu ai không nghe theo, đày vào thiên lao. Hoàng thượng, thần nhất định sẽ bẩm báo chuyện này với mẫu hậu thần. Các ngươi còn gì để nói nữa không? Bệ hạ, việc này không ổn. Quốc trượng, ý ngươi là sao? Ngươi đang dạy phụ hoàng ta cách làm việc sao? Thần tuyệt đối không có ý đó. Vi thần chỉ lo lắng rằng việc này sẽ gây ra tranh chấp giữa hai nước. Nếu hắn dám có ý định tranh chấp với nước ta, vậy thì đánh. Nói hay lắm. Quả không hổ danh là con cháu Lý gia ta. Từ hôm nay trở đi, trẫm ban cho ngươi quyền tiền trảm hậu tấu. Nếu có kẻ nào dám mạo phạm ngươi, trảm. Tạ phụ hoàng. Thật không ngờ con dâu của ta lại trở thành minh tinh số 1 của kinh thành. Trẫm nhất định phải đi xem. Sau này tuyển phi tần cứ theo kiểu này mà chọn. Vâng, thần tuân chỉ. Chư vị khách quan, buổi tối tốt lành. Xin thông báo cho mọi người một tin vui. Tối nay, giây phút hồi hộp nhất đã đến rồi đây. Đại ca đứng đầu bảng xếp hạng của chúng ta đã xuất hiện. Đó chính là công tử đứng đầu trong tứ thiếu kinh thành, Hoàng thiếu. Được, ta lại nạp thêm 10 vạn lượng nữa. Hoàng thiếu, hết bạc rồi. Cho ta mượn 10 vạn lượng. Thật sự là không có nữa. Vậy ta phạt ngươi 1 năm bổng lộc. Dạ có. Dạ bạc đây. Đúng là không hiểu gì. Ta làm vậy là vì
nạn dân Bắc Lương và sự phồn vinh của thiên hạ. Nào, nổi nhạc lên, tiếp tục khiêu vũ. Thiếp đã làm những gì chàng muốn rồi, khi nào thì chàng thả thiếp đi. Thả nàng đi. Ta đã nói, nàng là người của ta rồi mà. Cho dù ta có thả nàng có thể đi đâu. Chi bằng nàng cứ ngoan ngoãn ở lại đây, hầu hạ bổn vương. Ca ca ta nhất định sẽ đến cứu ta. Ca ca Tôn tướng quân của nàng ấy hả? Hắn đã đến rồi. Hắn không những không cứu được nàng, mà còn bị tước đoạt binh quyền, bị đày làm thường dân rồi. Cái gì? Người dám đẩy huynh ấy làm thường dân? Không tin phải không? Vậy thì tự mình đi hỏi hắn đi. E là nàng cũng không có cơ hội gặp hắn nữa đâu. Ý ngươi là sao? Ngươi giấu huynh ấy ở đâu? Huynh của nàng ấy hả? Bây giờ không phải đang ở Thiên Lao thì chắc là được thái tử cứu đến Đông Cung rồi. Tóm lại, hoàng thượng đã ban cho ta quyền tiền trảm hậu tấu. Nếu hắn dám đến, ta sẽ lấy mạng hắn. Lý Tinh Hà, ngươi dám? Ngươi nên gọi ta là phu quân. Dừng tay. Diệp Lam, đến đúng lúc. Chuyện là ta thấy mấy hôm nay luyện binh quá mức vất vả, nên ta đã chuẩn bị một ít món quà nhỏ. Đây là gì? Thứ này sao? Gọi là kem chống nắng. Cái này dùng để làm gì vậy? Muốn biết nó dùng để làm gì, ta có thể nói cho cô biết, nhưng cô phải cởi đồ ra trước đã. Ta biết ngay huynh chẳng có ý tốt gì. Cô lại nghĩ gì vậy? Ta có bảo cô cởi hết đâu. Như vậy đi, ta làm mẫu cho cô xem. Kem chống nắng này, công dụng của nó có rất nhiều. Ví dụ, cô xem, bôi lên tay mát lạnh, rất dễ chịu đúng không? Hơn nữa nó còn giúp da giữ được sự mịn màng. Quan trọng nhất là nó chống nắng. Thế nào? Có muốn lấy về dùng thử không? Bản tướng là thống lĩnh Phi Phượng quân, chỉ cần huấn luyện tốt binh sĩ là đủ rồi. Không cần mấy thứ rườm rà rắc rối này. Thứ này thật sự giống như lời hắn nói, thần kỳ như vậy sao? Đại ca, uống đã chưa? Mấy cô gái hôm nay xinh đấy. Vui thật, mai ta lại tìm ngươi. Đồ không biết điều. Lại có một cô nương nữa này. Hôm nay đại gia ta uống hơi nhiều, hôm khác lại tìm nàng chơi nhé. Hôm khác ta tìm cho ngươi một cô. Đứng lại. Ngươi là ai? Đỡ nàng dậy cho ta. Nàng, tên tiểu tử nhà ngươi, ngươi có biết đại gia ta hôm nay ta cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Quỳ xuống, dập đầu 3 cái tạ tội. Không cần đâu, ta dập đầu cho cô ta. Cô ta cũng xứng sao? Vậy ta hỏi ngươi, ngươi có biết hắn là ai không? Hắn chẳng qua chỉ là một kẻ đã mất mạng thôi. Ta nói cho ngươi biết, hắn là chiến sĩ biên thành. Hắn dùng sinh mạng để bảo vệ bờ cõi Hồng Quốc, là anh hùng bảo vệ bách tính một phương. Há để ngươi sỉ nhục như vậy?
Ngươi quỳ xuống cho ta, dập đầu nhận lỗi. Đại gia, tha mạng cho tôi. Được rồi, bà cô ơi, tôi sai rồi. Bà cô ơi, tha mạng cho tôi. Là ai to gan như vậy? Hà thống lĩnh, lấy mạng hắn cho ta. Ta cho ngươi đi rồi sao? Tiểu tử, dũng khí của ngươi thật đáng khen. Tiếc là ngươi lại dám chọc người không nên chọc. Bắt lấy. Hà thống lĩnh, chẳng lẽ cũng không hỏi một chút nguyên do sao? Nguyên do? Loại sâu bọ như ngươi cũng xứng cần nguyên do sao? Ngươi chỉ cần biết dám động đến người của ta, hôm nay ngươi chắc chắn phải nộp mạng. Ta thấy các ngươi muốn tạo phản. Diệp thống lĩnh, Mạc tướng Hà Thiên, tham kiến Diệp thống lĩnh. Tham kiến tứ hoàng tử. Tứ hoàng tử, sỉ nhục liệt sĩ Long Tương Quân, theo luật pháp nên xử trí thế nào? Sỉ nhục liệt sĩ Long Tương Quân ta, theo luật phải lấy mạng không tha. Lấy mạng không tha. Tứ hoàng tử, tha mạng. Đi đỡ tỷ tỷ dậy đi. Hà thống lĩnh, cầu xin ngươi, ngươi cầu xin dùng ta, tha cho ta đi. Tứ hoàng tử tha mạng. Ta là người của thái tử điện hạ. Ngươi dám lấy mạng ta, thái tử sẽ không bỏ qua cho ngươi. Thân là chữ quân, lại dung túng thuộc hạ, hãm hại bách tính. Ngôi vị thái tử của ngươi cũng nên kết thúc rồi. Lý Tinh Hà, ngươi lại dám trắng trợn lấy mạng người của ta. Ngươi cứ chờ đấy. Không ngờ Lý Tinh Hà còn có thủ đoạn như vậy. 4 vạn binh mã của ngài lại còn rơi vào tay hắn. Chúng ta sẽ không thể nào chống lại hắn. 4 vạn binh mã. Nhưng sao ta lại nghe nói chỉ có 1 vạn tàn binh? Ý của thái tử là thống lĩnh, đây chính là lực lượng anh dũng của thái tử điện hạ sao? Thưa tứ hoàng tử, những binh sĩ này đều là thái tử đích thân tuyển chọn, trừ những người bị thương nặng, số lượng không đủ 5.000. Tứ hoàng tử có nên đem chuyện này bẩm báo hoàng thượng? Ai cũng cho rằng binh mạnh ngựa khỏe mới có thể đánh thắng trận, nào ngờ đâu những lão binh bách chiến này mới là bảo bối ngàn vàng khó mua. Thống lĩnh, ta muốn xem vết thương trên người họ. Tất cả mọi người cởi giáp cởi áo. Vâng. Tứ hoàng tử có lệnh, tất cả binh sĩ cởi áo ra. Lão tử ta đây từng là lính Bắc Liêu, đã từng ra trận, vậy mà ở đây lại bảo chúng ta cởi áo, làm nhục chúng ta. Trời lạnh thế này là muốn lão tử bị đông lạnh sao? Cởi. Tứ hoàng tử, những binh lính này bị thương thành ra thế này, còn làm sao ra trận được? Hay là thì cho họ một khoản tiền để họ về quê an dưỡng tuổi già. Cha cô không dạy cô cách chọn binh sao? Thống lĩnh, những binh sĩ này được chọn thật sự rất tốt. Được, ghi nhận công lớn cho ngươi. Nay xem ra ngươi cũng là người yêu binh như con. Về sau những binh sĩ này giao cho ngươi thống lĩnh. Tạ tứ điện hạ, huynh chỉ để họ cởi áo thử binh kiểu gì vậy? Nói với cô thế này nhé. Binh sĩ bị thương ở trước đại diện cho những binh sĩ dũng cảm. Nếu vết thương ở sau lưng đại diện cho những tên lính đào ngũ nhát gan. Cách nghiệm binh này không biết có hiệu quả không, nhưng dù sao cũng là một cách. Thì ra là vậy. Tứ ca, vết thương của những binh sĩ này có thể chữa khỏi không? Tử Cầm, người khác không được, nhưng tứ ca ta có thể. Thật sao tứ ca? Thật đấy. Những binh sĩ này tuy rằng bị thương,
nhưng không bị thương đến gân cốt. Chỉ cần chữa trị đúng cách, nhất định sẽ hồi phục như cũ. E là những binh sĩ này bị thương ở tâm chứ không phải ở thân. Xin hỏi, người cũng là binh sĩ sao? Đúng, ta là binh sĩ dũng cảm nhất của Hồng Quốc. Ngươi là ai? Ta là thất công chúa của Hồng Quốc. Ta cũng phải bảo vệ ngươi. Cảm ơn ngươi. Cái này cho ngươi. Đây là thứ tứ ca ta thích ăn nhất. Các ngươi vì Hồng Quốc chúng ta bỏ ra nhiều như vậy, ta thay mặt bách tính Hồng Quốc cảm tạ các ngươi. Chư vị, Tử Cầm nói không sai. 20 năm nay, kẻ địch vẫn luôn xâm chiếm quốc thổ của chúng ta, lấy mạng đồng bào ta, khiến bách tính sống không yên ổn. Nhưng chính vì có các ngươi, là những lão binh các ngươi cưỡi chiến mã từ trong kinh đô tiến ra biên giới, quân địch dũng mãnh, nhưng quốc thổ của chúng ta không hề suy chuyển. Hồng Quốc chúng ta không có kẻ hèn nhát. Nhưng chư vị, ta biết các ngươi từ Hồng Quốc trở về không được khen thưởng 20 năm nay. Không một ngày nào ta không mơ về việc trở lại chiến trường, cầm đao từ đế đô sát phạt đến biên thành. Ta cũng vậy. Lão binh bất tử, lão binh bất tử, lão binh bất tử. Vậy chư vị còn nguyện cầm đao xuất chiến cùng ta không? Nguyện xông pha vì tứ điện hạ. Đa tạ chư vị. Thái tử điện hạ, nghe nói Lý Tinh Hà không chỉ hiểu biết những điều này, còn huấn luyện họ thành một lực lượng chiến đấu cực mạnh. Nếu hắn ta có được những thứ này, về sau càng ngày càng khó đối phó. Người đâu? The film was translated and narrated by M Media. Theo ta cả đêm, mệt rồi chứ? Có cần ta cõng nàng về không? Huynh nói gì vậy? Ta làm việc này theo lệnh của bệ hạ, bảo vệ an toàn cho huynh. Theo lệnh của bệ hạ. Muội nói xem, muội là đệ nhất mỹ nhân Hồng Quốc, lại còn là cao thủ số 1, cả ngày vây quanh một tên phế vật hoàng tử như ta đi khắp nơi. Muội có phải là đối với ta có ý đồ gì không phải phép không? Vô sỉ. Từ lúc ta ra khỏi cửa, muội đã luôn đi theo ta. Chẳng lẽ không phải là để giám sát ta, sợ ta cùng công chúa Bắc Lương làm ra chuyện gì đó sao? Ta đối với đời sống riêng tư của huynh chẳng có hứng thú gì đâu. Nói thật với huynh nhé, là Tiêu nương nương trước lúc lâm chung có dặn dò ta phải bảo vệ huynh. Mẫu hậu. Cô là người của Long Tương Quân. Tướng quân của Long Tương Quân là phụ thân của ta. Vậy cô chính là con gái của Thiên Long tướng quân rồi. Ta đã đem sự thật đều nói cho huynh biết rồi, để tránh điện hạ có ý đồ gì không phải phép với ta. Đi thôi, Tử Cầm còn đang ở nhà đợi chúng ta. Tôn công chúa. Ai? Thái tử điện hạ mời. Thái tử điện hạ, tôi không cố ý, đều là tứ điện hạ ép tôi mới làm vậy. Tứ điện hạ, ngươi gọi tên phế vật đó là tứ điện hạ. Ta phái ngươi đi ám sát hắn. Sao cơ? Ngươi phải lòng hắn rồi sao? Tôi không có. Tôi chỉ là cảm thấy hắn hình như không đến nỗi đáng ghét như vậy. Ngay cả ngươi cũng muốn phản bội ta. Thái tử điện hạ, tôi không có. Tôi đối với Thái tử điện hạ một lòng trung thành. Chỉ là tôi cảm thấy hắn tội không đáng mất mạng. The film was translated and narrated by M Media. Tham kiến Thái tử điện hạ.
Giống. Rất giống. Đó là điều đương nhiên. Lão phu nghiên cứu thuật dịch dung bao nhiêu năm nay, có thể đạt đến mức độ giống y như đúc. Nhìn khắp thiên hạ, chỉ mình lão phu làm được. Tiên sinh quả nhiên cao tay. Vậy mong tiên sinh giữ kín như bưng. Lão phu nhất định vĩnh viễn giữ bí mật. Thái tử điện hạ, tha mạng. Ngươi cũng vậy. Nếu không, đây chính là kết cục của ngươi. Vâng. Thái tử điện hạ, kế hoạch tiếp theo của chúng ta là gì vậy? Ta quả nhiên vẫn thích kiểu người như ngươi. Lý Tinh Hà, ngươi sẽ thích quà của ta tặng ngươi. Gặp ta cũng như gặp tứ điện hạ. Một thị vệ nhỏ nho như ngươi lại dám bất kính với ta, chẳng lẽ không sợ ta mách với hoàng thượng sao? Ngươi quỳ xuống. Ngươi rốt cuộc xem uy nghiêm hoàng gia là cái gì? Mã tướng, bái kiến tứ hoàng tử phi. Vậy mới đúng. Ngươi phải nhớ kỹ, ta là tứ hoàng tử phi. Ngươi cùng lắm chỉ là một thị vệ còn con. An phận một chút cho ta. Diệp Lam, cô quỳ ở đó làm gì? Muội đi xem sao. Diệp Lam tỷ tỷ hình như giận rồi. Thật sao? Vậy muội mau dỗ tỷ ấy đi. Chuyện gì vậy? Điện hạ. Người đói rồi phải không điện hạ? Thiếp đã làm chút cơm canh, điện hạ nếm thử xem. Tôn Tiểu Tiểu, cô và Diệp Lam đã nói gì với nhau? Điện hạ nói gì vậy? Hôm nay ta chưa gặp Diệp thống lĩnh. Ta khuyên cô tốt nhất nên an phận một chút cho ta. Điện hạ,